Lấy nhiêu nè? Sốt Orion dầu liêu. Mời ông chú nha, tặng mấy chú mà thử. Ba trái. Mời ông chú nè, biết mời không? Đây chú hả? Phi, anh nói tiếng Phi là không hiểu hả? Đi coi nào không? Ngon hả anh? Anh để vô cái ly xong anh để cái bịch ba cái. Anh chỉnh ngã đi vô cái gỗ á, cái gỗ nè. Gì anh? Để bịch sách đi á. Đúng rồi, để cho bịch sách đi. Cho rồi.